Xin chào, chào mừng các bạn đến với channel của mình. Mình là Kiên, mình làm về men style và một chút những thứ liên quan đến cuộc sống của mình. Thì như các bạn đã đọc được ở trên title và như các bạn đã thấy mình đang mặc gì dưới đây. Trong video này, mình sẽ chia sẻ với các bạn những cái mẹo, tips and tricks làm thế nào để mặc suit, mặc vest thật là đẹp nhé. Ok, sẵn sàng chưa? Bắt đầu thôi. Intro. Trước khi đi vào mẹo, tips and tricks thì mình sẽ phải nói một chút về kiến thức về suit. Vậy suit là gì? Suit là một bộ quần áo gồm ít nhất là 2 mảnh, một jacket và một trouser. Jacket và trouser phải được làm trên cùng một chất liệu vải. Đó là định nghĩa của suit. Thường thì suit sẽ có two pieces suit, có nghĩa là chỉ mỗi áo khoác và trouser mà thôi. Hoặc là three pieces suit, có nghĩa là có thêm chiếc áo vest đằng trong. Áo gì lê. Ở Việt Nam thì hay gọi toàn bộ những cái áo như thế này là vest, nhưng thực ra đây chỉ là một chiếc áo jacket, nó chỉ có tên là jacket mà thôi. Áo vest thực ra là chiếc áo đằng trong, hay Việt Nam mình còn hay gọi là áo gì lê ấy. Nhưng mà để cho thuận tiện với các bạn thì mình sẽ gọi đây là áo vest cho nó dễ hiểu nhá. Rồi, đầu tiên là nói về áo cái đã. Quân đơn giản hơn mà. Áo thì gồm có những gì? Thứ nhất là về kiểu dáng. Kiểu dáng của áo vest thì hiện tại bây giờ đang có hai loại. Thứ nhất là một hàng khuy và thứ hai là hai hàng khuy. Áo một hàng khuy còn chia ra thêm được 3 loại nữa. Thứ nhất là một cúc như mình đang mặc ở đây. Thứ hai là hai cúc truyền thống và thứ ba đó chính là 3 cúc. Có thêm một cúc ở phần trên này nữa. Thực ra là những chiếc áo vest này thì lại được chia ra làm 3 thể loại. Thứ nhất là suit jacket thì như mình vừa định nghĩa xong, một chiếc áo và một chiếc quần làm trên cùng một chất liệu vải. Thứ hai là blazer jacket. Blazer là một chiếc áo cọc cạch thôi, không có quần đi kèm. Và thứ ba là sport jacket. Sport jacket thì gần giống như là blazer, nhưng mà cái form của nó sẽ thoải mái hơn. Về độ trang trọng thì cũng sẽ thấp hơn là blazer và cũng thấp hơn là suit jacket. Đặc điểm nhận dạng dễ nhất của sport jacket là cái túi ở đây sẽ được may phía bên ngoài chứ không phải may phía bên trong. Rồi, đi đến kiến thức tiếp theo. Đó chính là cut của chiếc áo. Thì chiếc áo sẽ gồm có 3 kiểu cut. Đầu tiên là Italian cut, có nghĩa là form của người Italy. Thứ hai là British cut, có nghĩa là theo kiểu Anh Quốc. Và thứ ba là American cut. Chiếc áo mà mình đang mặc ở đây là Italian cut. Thì như các bạn thấy nó sẽ ôm cơ thể của mình hơn, nó có eo hơn một chút. Phần vai thì hơi có đệm một chút. Và cái tổng thể form của Italian cut đó chính là slim fit và nhìn nó rất thời trang. Tiếp theo là British cut. British cut thì nó sẽ mang hướng formal hơn một chút. Áo sẽ không bó sát quá như thế này. Vai cũng sẽ không đệm hơn. Và nhìn tổng thể những chiếc áo của Anh Quốc nó sẽ mang hơi hướng classic hơn. Nó có một cái gì đấy gọi là truyền thống hơn so với kiểu cut của Ý. Và kiểu cut cuối cùng đó chính là kiểu cut của Mỹ, American cut. Thì American cut là cái kiểu dáng mà các bạn sẽ nhìn thấy nhiều nhất. Đó chính là những cái bộ suit hàng ngày mà mọi người hay đi làm. Nhìn nó thoải mái, cái form dáng nó cũng sẽ rộng hơn, nhìn thì nó cũng hơi thùng thình hơn một chút. Về căn bản thì trong 3 loại cut thì American cut là cái loại mà nó ít trang trọng nhất, mà nó casual, nó đời thường hơn. Nếu mà các bạn thấy một chiếc áo jacket mà cái vai độn hơi cao một chút, rồi cái armhole, cái ống tay nó hơi rộng hơn một chút, phần bụng cũng hơi thùng thình và nó hơi không có eo một chút, thì đấy là American cut. Đó là những cái kiến thức sơ qua một chút về áo vest. Nếu mà các bạn muốn mình làm hẳn một cái video giải thích tường tận những cái kiến thức sâu về áo vest thì đừng quên để lại một comment phía dưới. Và đừng quên là nhấn vào nút subscribe, nhấn luôn vào cái chuông cạnh nút subscribe để nhận notification mỗi khi mình ra video mới. Tiếp theo là mình sẽ nói đến quần. Trousers. Trousers thì đơn giản hơn rất là nhiều. Kiến thức đầu tiên đó chính là về break. Như thế nào gọi là break? Break là độ dài của chiếc quần. Wow, tại sao nó lại như vậy? Để mình giải thích nhá. Nếu mà chiếc quần của các bạn không chạm xuống giày mà nó thẳng tuột, nó không hề bị nếp nhăn khi gập xuống giày thì gọi là no break, và đây là chiều dài ngắn nhất. Tiếp theo là half break. Half break thì là chiều dài của chiếc quần sẽ vừa chạm xuống giày và nó sẽ tạo ra một cái nếp nhăn hơi vừa một chút thôi. Và cuối cùng kiểu dáng mà dài nhất các bạn hay thấy bố mẹ của các bạn hay mặc đó chính là kiểu dáng full break. Full break thì thường chiều dài của chiếc quần nó sẽ gần chạm đến gót chân của các bạn luôn, và khi chạm vào giày nó sẽ tạo ra một cái nếp gập rất là rõ ràng. Tiếp theo là về cut của quần. Cut của quần thì sẽ có hai loại cut, một là slim fit và hai là formal. Slim fit thì như cái tên của nó sẽ ôm dần xuống dưới cổ chân. Còn kiểu dáng formal thì là làm cho chân thẳng đứng cái tuột, nó rất là thoải mái nhưng mà nó mang tính chất truyền thống hơn, nó mang tính chất lịch thiệp hơn. Rồi, đó là toàn bộ kiến thức về vest hay là suit mình muốn chia sẻ với các bạn trong hôm nay. Đi đến tiếp theo đó chính là những cái mẹo làm thế nào để nâng cấp cái bộ outfit của các bạn lên. Tip đầu tiên là một cái tip nó đơn giản nhất và ai cũng phải làm, đó chính là
hãy mua suit cho đúng size. Bây giờ thì mình phải tạm bỏ qua cái vấn đề về thời trang, tạm bỏ qua sartorial mới, hơi phá cách, hơi thoải mái, hơi gọi là fashion forward một chút. Đối với cá nhân của mình thì hiện tại bây giờ nếu các bạn mới bước chân vào sartorial, mặc vest, mặc suit như thế này, hay là các bạn cũng chưa phải là fashionista, thì tốt nhất là các bạn hãy nên mua và mặc một bộ suit phù hợp và vừa vặn với số đo cơ thể của các bạn. Khi chọn mua một chiếc áo thì điều đầu tiên bạn phải chú ý đó chính là vai của các bạn. Nếu mà hỏng vai thì không thể sửa chữa cái gì hết. Thứ hai nữa là đến bụng, xem có bị kích quá hay rộng thùng thình quá hay không. Thứ ba nữa là đến cái armhole, ống tay. Nếu mà nó hơi kích, nó đẩy lên nách của các bạn thì tạo ra một cảm giác rất khó chịu khi mặc. Và tất nhiên khi đấy thì áo của các bạn cứ nhúng với cơ thể của các bạn, nhìn nó cũng sẽ không đẹp nữa. Điều thứ tư mà các bạn cần phải chú ý nữa là chiều dài của ống tay. Các bạn phải lưu ý là chiều dài của ống tay áo jacket thì luôn luôn phải ngắn hơn chiều dài áo bên trong. Ví dụ cụ thể ở đây là áo sơ mi mình đang mặc. Đó là về áo jacket. Còn về quần trouser, đầu tiên các bạn phải chú ý đó chính là về đùi. Đùi phải là cái nơi thoải mái nhất. Quần trouser thì thường sẽ không co giãn được bằng quần jean hay là quần sweatpants, cho nên là các bạn phải để ý cái đùi đầu tiên. Nếu đùi của các bạn mà đã chật kích thì không thể sửa chữa được nữa. Tiếp theo nữa là xuống dưới bắp chân chứ không phải là bụng. Chiếc quần phải fit bắp chân vừa vặn thoải mái với các bạn. Sau rồi các bạn mới để ý lên bụng. Bụng thì theo cá nhân của mình, các bạn hãy tìm kiếm những chiếc quần mid waist. High waist thì là quá rốn, thường cái này là cho phụ nữ mặc. Mid waist là vừa dưới rốn một chút, nó nằm ở dưới eo, và low waist là nó nằm ở dưới hông. Thì cá nhân của mình nghĩ cái điểm đẹp nhất đó chính là ở mid waist. Thứ nhất là nó vừa ăn gian chiều cao của bạn một chút. Thứ hai là nó sẽ vừa che đi một chút mỡ thừa dưới bụng dưới của bạn một chút. Và thứ ba là mặc mid waist trouser sẽ tạo ra cái cảm giác thoải mái nhất. Rồi, đi qua tip đầu tiên. Giờ làm thế nào để tiếp tục nâng cấp nó lên? Đó chính là hãy để ý vào lapel. Lapel thì sẽ có 3 loại. Thứ nhất là notch lapel, như các bạn có thể thấy đây. Đây là kiểu dáng phổ biến nhất và cũng là kiểu dáng casual nhất. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có pick lapel. Pick lapel thì như các bạn có thể thấy nó sẽ V lên như thế này. Đây là kiểu dáng mà nó sẽ sang trọng hơn rất là nhiều so với notch lapel. Và cuối cùng đó chính là kiểu dáng straw lapel. Kiểu dáng straw lapel là một cái lapel rất là liền chạy từ cổ của các bạn xuống đến cái nút khuỷu cái luôn. Đây là cái kiểu dáng mà trang trọng nhất, lịch sự nhất và nó hay đi kèm trong những bộ tuxedo. Vâng, tuxedo là gì? Tuxedo là một bộ suit nhưng mà là một bộ suit trang trọng nhất. Thường thì nó sẽ được làm bằng màu đen hoặc là màu trắng. Mặc tuxedo thì sẽ phù hợp với những cái bữa tiệc rất là sang trọng, hoặc là khi các bạn là chú rể trong một bữa tiệc buổi tối. Xin lỗi, mình lạc đề một chút. Quay trở lại với những chiếc lapel. Thì lapel, lời khuyên của mình dành cho các bạn đó chính là nếu mà các bạn muốn một cái sự casual nhẹ nhàng thì notch lapel nó rất là ok. Nếu mà các bạn muốn mặc sang trọng hơn một chút, đi dự tiệc chẳng hạn, thì pick lapel là go to. Và thêm một cái tip ở đây đó chính là hãy tìm những chiếc áo mà có lapel rộng chứ đừng mua những chiếc áo có lapel hẹp. Các bạn có biết cái trend vest Hàn Quốc ngày xưa mà cái lapel của nó rất là bé không? Theo cá nhân của mình thấy thì cái lapel của áo càng bé thì nhìn cái áo càng cheap, mà cái lapel của áo nó càng rộng, nhìn nó càng bề thế và các bạn nhìn càng lực lưỡng. Cho nên là các bạn hãy cố gắng đi tìm những chiếc áo mà có lapel rộng một chút, đừng mua những chiếc áo có lapel hẹp, nhìn nó cứ cheap thế nào ấy. Cái trend lapel bé thì nó đã qua lâu lắm rồi, vậy nên là đừng mua nữa. Được rồi, đi qua lapel, đi qua ve. Cái điểm tiếp theo mà có thể nâng cấp outfit của các bạn đó chính là những chiếc khăn như thế này. Ồ, đây là cái gì? Đây là khăn mùi xoa. Không phải, đây là pocket square. Để mình giải thích cho các bạn nhé. Đây chính là tác dụng của pocket square. Nếu các bạn có để ý thì những chiếc áo vest màu đen có cho thuê may sẵn ấy, nó sẽ có một cái miếng vải may sẵn vào đây, vào cái túi này. Và cái túi này là không dùng được. Đấy là cái cách cheap nhất, cái cách ít tốn tiền nhất để cho cái áo khoác nhìn nó sang hơn. Thực sự là nếu một cái áo jacket mà thiếu đi pocket square, nhìn nó hơi bị nhàm chán, nhìn nó hơi phẳng lì mà nó không có một cái gì đấy nổi bật. Nhưng mà chỉ cần thêm một cái pocket square vào, nó cũng đã nâng cấp cái outfit lên rất là nhiều. Nhìn nó có điểm nhấn hơn, nhìn nó lịch sự và trang trọng hơn. Các bạn đừng mua những chiếc áo khoác mà đã được may sẵn cái pocket square nhé. Nó không tốt một chút nào cả. Mà các bạn hãy tự bản thân mua những cái pocket square như thế này. Khi mà tự mua tự gập thì sẽ có vô vàn kiểu dáng, vô vàn sự lựa chọn về màu sắc và các bạn sẽ gập thay đổi nó khác nhau. Chứ đừng mua những chiếc áo khoác mà nó được may sẵn cái pocket square này. Rồi, đấy là về pocket square. Rất là đơn giản thôi, nhưng mà nó là một cái điểm nhấn cực kỳ đặc biệt. Tiếp theo là gì? Cái này thì chờ mình một chút nhé. Thay vì đi với những chiếc áo khoác một hàng khuy nhìn nó phổ biến quá rồi
thì bây giờ hãy đi với những chiếc áo 2 hàng khuy. Nhìn nó vừa sang trọng hơn, nhìn nó vừa lịch thiệp hơn, nó mang một cái dáng vẻ gì đấy quyền lực hơn rất là nhiều so với chiếc áo 1 hàng khuy kia. Cá nhân mình thì mình rất là thích những chiếc áo 2 hàng khuy như thế này, gọi là double breasted. Và mình thì mình có áo 2 hàng khuy nhiều hơn áo 1 hàng khuy. Khi mà mặc chiếc áo 2 hàng khuy này thì các bạn đừng cài hết 2 khuy. Khi mà cài hết 2 khuy thì nó sẽ tạo ra một cái hình vuông ngay giữa bụng các bạn, nhìn nó hơi bị cứng. Mà thay vào đấy thì các bạn hãy bỏ cái khuy cuối cùng ra, nhìn nó sẽ thoải mái hơn, nhìn chắc chắn là sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Ở đây các bạn có thấy không? Đây là một cái pocket square khác mà mình cũng gập kiểu khác, nhìn nó casual hơn nhưng mà nhìn nó sang trọng hơn rất là nhiều. Vậy nên là cái pocket square này cũng là một cái phụ kiện mà các bạn có thể chơi đùa với nó. Hãy cố gắng sáng tạo, kết hợp cái này cái khác, tìm những cái họa tiết mà các bạn thích, học những cái cách gấp mà nó sang trọng hơn một chút thì nhìn nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều so với một chiếc áo không hề có lapel. Ok, để mình bỏ cái áo này ra đã, ở trong này nóng quá. Ok, tip tiếp theo đó chính là nếu mà các bạn hơi ngại sử dụng cà vạt, hơi ngại sử dụng nơ thì hãy sử dụng khăn. Cà vạt với nơ là những phụ kiện cũng sẽ nâng cấp cái outfit của các bạn lên. Nhưng mà nếu các bạn sử dụng cà vạt với nơ thì nhìn nó hơi trang trọng quá. Nếu mà các bạn chỉ là đi làm bình thường thôi, hay là các bạn đi tiệc nhưng mà các bạn không muốn giống như là bố của mình đang đi họp ấy, thì những chiếc khăn cũng sẽ là phụ kiện cực kỳ tốt để nâng cấp outfit của các bạn. Mình chỉ cần quàng nhẹ một cái khăn lên trên như thế này thôi, các bạn có thể thấy là cái outfit của mình nó có một cái điểm nhấn hơn rất là nhiều. Chính xác ra về nguyên lý mặc vest thì các bạn không nên chỉ mặc mỗi cái áo không, mà hãy kèm theo những phụ kiện. Ví dụ như cả outfit chẳng hạn nhé, các bạn mặc sport jacket hơi earth tone một tí, màu beige chẳng hạn, các bạn có thể đội thêm mũ, các bạn có thể đeo thêm khăn. Lạnh hơn một chút thì các bạn cũng có thể đeo thêm găng tay. Gần như là mặc suit, mặc vest, các bạn đừng để nó bị trống trơn, mà hãy cố gắng đi tìm thêm phụ kiện, kết hợp phụ kiện với outfit để làm cho cả cái outfit nổi hơn. Kiểu như này chẳng hạn, nhìn nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều so với việc mình không có một cái phụ kiện gì hết. Ok, đi đến tip tiếp theo. Cái này cũng rất là đơn giản thôi. Đó chính là đừng chỉ mặc mỗi áo sơ mi phía bên trong mà hãy kết hợp với những chiếc áo khác. Tất nhiên rồi, áo vest rồi suit thì sẽ mặc với sơ mi là đẹp nhất, nhưng mà không hẳn lúc nào cũng vậy. Các bạn có thể mặc bên trong là áo len, các bạn có thể mặc bên trong là áo turtleneck, các bạn có thể mặc bên trong là một chiếc áo phông bình thường thôi, nó cũng đã rất là đẹp và biến hóa nhiều cách khác nhau. Các bạn đừng chỉ gò bó bản thân là suit phải đi với sơ mi, hay là mặc chiếc áo blazer là phải mặc áo sơ mi. Hãy mở rộng cái outfit của các bạn ra bằng cách thay đổi những chiếc áo phía bên trong nữa. Thực ra riêng về áo sơ mi thôi cũng đã có quá là nhiều sự biến hóa rồi. Các bạn có thể mặc bên trong là sơ mi lụa, họa tiết các thứ chim cỏ bay bổng. Hoặc là các bạn có thể mặc những chiếc áo rất là bình thường như mình thôi, nhưng mà nó có hơi có họa tiết màu đỏ một chút. Mình cũng sẽ có một cái video nói rõ hơn về áo sơ mi, bởi vì nếu mà nói thêm sơ mi vào trong video này thì chắc video này sẽ phải dài đến 1 tiếng mất. Vậy nên là hãy subscribe và nhấn vào cái chuông để nhận notification nhé. Cái tip tiếp theo nó cũng sẽ liên quan đến những chiếc áo sơ mi, nhưng mà nó lại không nằm ở trên phần người mà nó sẽ nằm ở phần ống tay. Chờ mình một chút. Wow, nhìn nó có khác gì đâu, từ áo có họa tiết rồi áo trắng thôi chứ có gì đâu đúng không? Nhưng mà không phải đâu, sự khác biệt nó nằm ở cổ tay. Đây gọi là French cuff và cái núm ở đây gọi là cufflink. Cái kiểu dáng ống tay này là kiểu dáng sang trọng nhất trong tất cả các loại ống tay. Cái ống tay này thì không được cài bằng cúc thông thường mà được cài bằng một miếng kim loại. Đây là cái phụ kiện rời mà nó sẽ xuyên qua cái lỗ. Cái chi tiết này cũng rất là nhỏ nhoi mà thôi, nhưng nó sẽ nâng cấp cái outfit của bạn lên cực kỳ nhiều. Khi mà các bạn đi ra ngoài, các bạn bắt tay một ai đấy, các bạn giơ tay ra, người ta sẽ nhìn vào tay của các bạn, người ta sẽ nhìn thấy cái French cuff này. Và tất nhiên đây là một biểu tượng của sang trọng, và chỉ cần một cuộc bắt tay thôi, các bạn đã sang trọng hơn và đẹp hơn người đối diện rồi. Để mình nói rõ hơn về French cuff nhé, thì khi mà mình tháo cái cufflink này ra thì như các bạn có thể thấy, nó chỉ là một cái miếng kết nối hai cái cuff lại với nhau mà thôi. Cái này thì các bạn có thể mua ngoài rất là nhiều chỗ bán. Các bạn cứ lên Shopee tra là cufflink là nó sẽ có một đống luôn, loại rẻ cũng có, loại đắt cũng có. Những người nổi tiếng thì cái phần đầu cufflink này người ta hay đính kim cương vào đây, như thế thì lại càng show ra cái sự giàu có và quyền lực của họ. Còn về cái cuff, cái cổ tay này thì đây gọi là French cuff. French cuff nó dài hơn cái ống cuff bình thường rất là nhiều. Nếu mà bỏ hẳn ra thì nó sẽ dài như thế này cơ. Nhưng mục đích của nó là không để như thế này. Nhìn này thì hơi lố bịch một chút. Mục đích của nó dài là để nó gập đôi lại. Và khi gập đôi lại và được kết hợp bởi cufflink thì cái ống tay nó sẽ to. Và khi kết hợp lại thì nó sẽ tạo ra một cái nhìn rất là sang trọng khi bạn bắt tay người đối diện. Cái vấn đề của suit hay là những chiếc áo blazer nói chung, toàn bộ về kiểu dáng, về fit, về chất liệu, nó chỉ chiếm 50% tổng thể cái nhìn mà thôi. 50%
còn lại nó nằm ở những tiểu tiết. Trong những cái video trước đấy của mình thì mình đã nhấn mạnh tầm quan trọng của phụ kiện, nhưng mà trong video này mình lại càng phải nhấn mạnh hơn nữa. Phụ kiện nó make hoặc là break cả cái outfit, và đặc biệt là đối với những chiếc áo vest như thế này. Cái chìa khóa của một bộ outfit đẹp liên quan đến vest hoặc là suit, đó chính là sự biến hóa của các bạn. Kèm theo đấy là cái fit của áo và quần. Các bạn hoàn toàn có thể tạo ra được một bộ outfit nhìn như là tỷ phú, nhưng chỉ với cái mức giá là dưới 10 triệu mà thôi. Nếu mà các bạn để ý đến fit, các bạn để ý đến những tiểu tiết và các bạn bỏ thêm phụ kiện kèm theo sự biến hóa của các bạn nữa. Và cuối cùng, nói về áo jacket nhiều quá rồi, bỏ quên mất cái quần, thì mình chỉ có một cái tip trong video này về chiếc quần mà thôi. Đó chính là quần của các bạn thì nên là no break. Mình đứng trên quan điểm là một người trẻ, vậy nên no break là kiểu dáng tốt nhất. Nếu mà half break và full break nó sẽ tạo ra cái nhìn hơi trưởng thành, hơi đứng tuổi một chút. Nếu mà các bạn muốn trẻ trung hơn một chút thì các bạn hãy mua những chiếc quần crop trouser. Crop trouser là những chiếc quần mà nó sẽ ngắn trên cả mắt cá chân, nhìn nó sẽ rất là thể thao, nhìn nó rất là phóng khoáng và nhìn nó cũng sẽ hiện đại hơn nhiều so với những chiếc quần truyền thống. Tất nhiên là nếu các bạn đã đi làm, các bạn đã tầm khoảng 25 đến 30 tuổi thì half break sẽ phù hợp hơn là no break. Nhưng mà đối với cá nhân của mình, mặc suit bây giờ chúng ta phải trẻ, năng động lên. Đừng để cho mọi người nghĩ mặc suit là già, mặc vest là già nữa, thì hãy đi với no break. Và tất nhiên rồi, kiểu dáng quần thì sẽ phải là kiểu dáng slim fit. Các bạn không nên đi với kiểu dáng straight cut, nhìn nó rất là già. Ok, vậy đó là toàn bộ những cái kinh nghiệm, những điều mà mình muốn chia sẻ trong video này. Hy vọng là những kiến thức trong video này sẽ giúp các bạn nâng outfit, suit, vest của các bạn từ 5-7 điểm cho đến tận 12-13 điểm luôn. Ok, mà mình nghĩ làm video này vào thời gian này là cũng hợp lý rồi. Các bạn có tận 3 tuần để chuẩn bị cho các bạn những bộ suit, những chiếc áo vest bảnh bao nhất có thể để đi chơi Tết. Các bạn sẽ wow mọi người, thay đổi 180 độ cục diện, từ casual hơi streetwear trở nên thật sự lịch thiệp, sang trọng và chắc chắn rồi, luôn luôn đẹp và ngầu nữa. Nếu mà các bạn cảm thấy thông tin trong video của mình là hữu ích thì đừng quên drop cho mình một like. Đừng ngần ngại nhấn cái nút subscribe và nhấn luôn vào cái chuông cạnh nút subscribe để nhận notification mỗi khi mình up video mới. Mình cũng sẽ để những cái link social media của mình ở phần bên dưới description box. Các bạn hãy follow Insta của mình để cập nhật thêm những ý tưởng phối đồ, mix and match những item khác nhau, cập nhật thêm cho bản thân những kiến thức về men style nói riêng và thời trang nói chung. Ok, that's it for me guys. See you guys later. Be strong, be confident. Bye bye.